Bạn đã bao giờ thử gửi WeChat cho chính mình chưa? Đừng bao giờ làm như vậy, bởi vì những điều khủng khiếp sẽ xảy ra. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Chỉ là đêm đó sau khi tắt đèn phòng ngủ, tôi đã gửi cho mình một câu, khiến cho Tam Mao chết đi. Nhanh lên đi. Không ngờ tôi lại lập tức nhận được trả lời. Cô ta đã chết rồi. Tôi thấy ớn lạnh. Theo nguyên tắc, gửi WeChat cho chính mình là không thể nhận được trả lời. Tuy nhiên trong hộp thoại, người bên kia trả lời tài khoản của tôi, hình đại diện biệt danh đều giống hết tôi. Tôi lại bấm vào ảnh đại diện đối diện, nhưng lập tức chuyển đến trang thông tin của mình, chứng tỏ đây thực sự là chính tôi. Chẳng lẽ là gặp ma rồi? Tam Mao, bạn cùng phòng của tôi cũng là kẻ cầm đầu bắt nạt tôi. Đó là lý do tại sao chỉ có một mình tôi ở ký túc xá. Bởi vì ba người họ đều đi ăn khuya rồi. Vậy thì Tam Mao sẽ thật sự đã xảy ra chuyện rồi chứ? Tôi lấy hết can đảm, hỏi một câu trong nhóm ký túc xá, có chuyện gì xảy ra rồi phải không? Bạn cùng phòng Tiểu Lâm lập tức trả lời tôi, đúng vậy. Có chuyện lớn rồi. Tam Mao bị thương nặng nhập viện rồi. Hiện đang gặp nguy hiểm. Trong lòng tôi rất vui mừng, nhưng vẫn lặng lẽ hỏi chuyện gì đang xảy ra. Một bạn cùng phòng khác là Lão Mao cũng trả lời một câu, trời giáng họa. Đang đi bộ bình thường, bị đồ vật ở độ cao ném xuống, đập vỡ đầu cười vui vẻ. Quả báo thật sảng khoái. Lúc đó tôi còn nghĩ, gửi WeChat cho bản thân có thể thực hiện được mong muốn sao? Ngay lúc này, điện thoại lại bật lên một tin nhắn nhắc nhở. Tôi mở ra xem, WeChat của riêng tôi chủ động gửi tin nhắn cho tôi. Cậu cũng đừng cười. 1:30 sáng bạn sẽ gặp chuyện. Tôi há mồm. Tôi liếc nhìn thời gian, gần 12 giờ rồi. Cảm giác áp bức đối với tôi thật rất mạnh, bởi vì anh ta thật sự nói trúng chuyện Tam Mao gặp chuyện. Tôi vội vàng hỏi lại anh ta rốt cuộc anh là thứ gì? Làm thế nào lại ngụy trang thành tài khoản này? Không ngờ anh ta lại nói với tôi chính là bạn. Tôi ở đây để giúp bạn. Tất nhiên tôi không tin anh ta. Nhưng anh ta vẫn tiếp tục gửi tin nhắn nói rằng người tiếp theo là Tiểu Lâm. Cậu ta sẽ gặp chuyện sau 10 phút nữa. Tôi ngạc nhiên, nhanh chóng đánh máy hỏi anh ta, nhưng tôi không nguyền rủa Tiểu Lâm. Tam Mao là do tôi nguyền rủa, nhưng Tiểu Lâm thì không. Ngăn chuyện đó cho tôi, và anh ấy giải thích, tất nhiên là không phải. Cậu ta anh bị người khác giết. 1 phút nữa sẽ giết Tiểu Lâm. Tôi thấy lạ hơn, bởi vì tôi không hỏi. Như thế anh ấy đã trả lời câu hỏi của tôi và có thể nói chuyện với tài khoản của chính mình. Thật là thái quá. Quá ngoài nhận thức. Việc không trả lời này khiến tôi phải nghi ngờ. Có phải là sản phẩm của công nghệ cao không? Không ngờ, cứ như thế anh ấy đọc được suy nghĩ của tôi một lần nữa, gửi một vài tin nhắn. Tôi không phải là sản phẩm công nghệ. Tôi là cô. Tôi là tương lai của bạn. Khi bạn bị đâm rồi, tôi ở đây để dạy bạn cách thoát khỏi kẻ giết người. Nếu bạn không tin, bây giờ bạn nhìn vào nhóm ký túc xá. Tôi vội vàng thoát khỏi cái hộp chat kỳ lạ này. Nhưng khi tôi bấm vào khu ký túc xá, bên trong vẫn chưa có ai nói chuyện. Và ngay khi tôi nghĩ không có gì cả, khi trong nhóm ký túc xá của Nhiên xuất hiện một tin nhắn, là Lão Mao gửi. Hắn nói, xong rồi, Tiểu Lâm đã bị giết. Cậu ấy bị đâm rồi. Tôi đã bị sốc. Dự đoán chính xác hai người bạn cùng phòng của tôi gặp chuyện. Có thể đọc được suy nghĩ của tôi không thể không tin những gì anh ấy nói. Nhưng anh ấy nói anh ấy đã chết rồi. Tôi run rẩy đánh ra mấy chữ hỏi anh ta, bạn là ma chưa đi đầu thai sao? Anh ấy trả lời tôi rằng, tôi cũng không rõ, nhưng tôi biết tại sao tôi lại chết. Bạn có muốn tránh gặp chuyện không? Cái này còn cần hỏi. Tôi vội vàng trả lời, đương nhiên muốn rồi. Nói cho tôi biết mọi thứ đi. Kẻ giết người cụ thể là ai không dễ nói. Tôi chỉ biết là nó nhằm vào 4 người trong ký túc xá của chúng ta. Đó không phải là tai nạn. Có ai đó đang theo dõi 3 người họ trên lầu, cố tình ném đá xuống, khiến bộ não của Tam Mao trực tiếp văng ra. Môn cứu em là cũng chỉ trong suy nghĩ rồi. Sau đó tên sát nhân theo họ đến bệnh viện, đâm Tiểu Lâm khi cậu ta đi ra ngoài. Tiếp theo là Lão Mao. Cậu ấy đang trên đường về thì bị tấn công từ phía sau, dùng dây gai trói cậu ta lại. Cuối cùng hung thủ mới trở về ký túc xá, đâm tôi. Cũng chính là cậu. Tôi bị dọa đến kinh sợ, chỉ có thể vội vàng hỏi, vậy tôi không thể tìm cảnh sát sao? Không ngờ anh ta lại nói, vô dụng. Bạn tin tôi đi, tìm cảnh sát cũng vô dụng, còn làm chậm trễ thời gian. Ngay cả khi bạn chạy ngay bây giờ, chỉ có thể kéo dài đến sáng mai thôi. Bây giờ điều duy nhất có thể làm là dùng Lão Mao để đối phó với hung thủ. Tìm ra kẻ giết người, hãy gửi tin nhắn cho cậu ấy để cậu ta chạy về trường, nhất định phải chạy và không phải quay lại ký túc xá, mà hãy nói cậu ta đến phòng an ninh trước cửa ký túc xá. Tôi chợt nhận ra có gì đó không ổn. Nếu đây là tài khoản WeChat của riêng tôi,
Thật sự là từ tương lai quay về cứu tôi. Vậy cho đến khi hết giờ, tôi cũng nằm ngủ trên giường ký túc xá. Làm sao có thể biết rõ như vậy? Bạn bè gặp chuyện, chỉ có hung thủ mới biết rõ như vậy. Và phòng an ninh cũng có vấn đề. Bởi vì trường học đã nghỉ rồi, quản lý đã đi rồi, cho nên 3 người bọn họ mới đến nửa đêm, còn có thể ra ngoài ăn khuya. Phòng an ninh không an toàn chút nào. Tất cả những điều này làm tôi thêm suy đoán rằng anh ta có phải là kẻ giết người không. Trong tin nhắn anh ấy gửi cho tôi, điều khiến tôi cảm thấy không ổn nhất là câu cảnh sát cũng vô dụng và chạy cũng vô dụng. Đây không phải là ngăn cản tôi tìm cảnh sát tự cứu sao, và giữ tôi trong ký túc xá. Nếu hắn là hung thủ, vậy thì anh ta chỉ cần trốn trong phòng an ninh và giết lão Mao, sau đó lên đây thu hoạch tôi là được rồi. Nhưng ngay lúc này, mọi thứ đã thay đổi. Người sống sót duy nhất, lão Mao cũng gửi tin nhắn riêng cho tôi. Chết tiệt, mẹ kiếp, đoán xem tôi nhận được tin nhắn của ai? Tôi ngạc nhiên. Chẳng lẽ nào? Tôi vội vàng hỏi cậu ta. Cậu cũng nhận được tin nhắn cậu tự gửi cho chính mình rồi sao? Cậu ta lại đưa ra câu trả lời phủ định. Nói năng linh tinh gì vậy? Tôi tự gửi tin nhắn cho mình. Tất nhiên là không phải. Là tin nhắn của Tiểu Lâm. Cậu ấy rõ ràng là bị đâm, chết ngay tại chỗ. Làm sao có thể gửi tin nhắn cho tôi? Mặc dù tôi bị sốc, nhưng cũng nhanh chóng nghi ngờ. Có thể là cảnh sát hay ai đó không? Gửi từ điện thoại của cậu ấy. Cậu ta cũng lập tức phủ nhận suy đoán của tôi. Tự xem đi. Cảnh sát sẽ không gửi tin nhắn kiểu này. Nói xong cậu ta gửi ảnh chụp màn hình cuộc trò chuyện của họ đến đây. Trên đó là Tiểu Lâm 1 phút trước, gửi cho cậu ấy một câu: đừng đến phòng an ninh, sẽ bị giết. Tôi hoàn toàn bị ngơ luôn rồi. Nhưng tôi đã nghĩ ra một chuyện ngay lập tức. Cái kia tự xưng là đã tương lai của tôi khi đã bị đâm, cũng đang gửi cho tôi thông tin. Vì vậy, Tiểu Lâm này có thể cũng là Tiểu Lâm sau khi bị giết. Nhưng không đúng, nếu trạng thái bị giết có thể gửi tin nhắn cho người khác, vậy thì tương lai của tôi không cần điều khiển tôi từ xa, trực tiếp gửi tin nhắn cho lão Mao không phải được rồi. Vậy sao? Chuyện gì đang xảy ra? Tôi quay lại tài khoản WeChat của mình. Trong hộp thoại, gõ và hỏi anh ấy nếu bạn có thể nói chuyện với tôi. Còn 3 người kia thì sao? Họ cũng vậy. Họ cũng có thể gửi tin nhắn phải không? Anh ta trả lời tôi trong vài giây. Bạn đã nhận được tin nhắn của ai? Đầu óc tôi quay cuồng. Từ tốc độ anh ta trả lời tin nhắn có thể thấy được, anh ấy đã rất lo lắng sau khi nhìn thấy những gì tôi hỏi. Và những lời anh ấy hỏi tôi cũng cho thấy những người khác thực sự có thể gửi tin nhắn. Hơn nữa còn không giới hạn người gửi là gửi cho chính mình hay bạn bè trong quá khứ. Nhưng điều này liên quan đến việc anh ấy chỉ có thể gửi tin nhắn cho tôi, lại mâu thuẫn với nhau. Chuyện gì đang xảy ra ở đây? Tôi quyết định lừa đối phương. Tôi nói với anh ta, tôi nhận được tin nhắn Tam Mao gửi cho tôi. Cậu ta nói đến phòng an ninh ký túc xá sẽ bị giết. Nhưng tôi không biết tại sao. Hắn lập tức vạch trần tôi. Không thể nào, là Tiểu Lâm gửi đúng không? Đầu tôi đầy những dấu hỏi. Tôi không biết sự khác biệt là gì. Tam Mao và Tiểu Lâm không phải đều đã chết rồi sao? Bị đá đập vỡ và bị đâm có gì khác nhau đâu. Tôi không còn hiểu rõ tình hình hiện tại nữa. Tôi chỉ có thể cứng đầu nói với tôi trong tương lai. Bạn giấu tôi quá nhiều rồi. Tôi không tin bạn. Hắn cũng thật sự gấp, lập tức muốn tôi quay lại, bởi vì nó quá phức tạp, không thể nói được. Nói nhiều ngược lại khiến chuyện trở nên sai lệch. Tôi còn không hiểu bản thân mình sao? Cậu muốn biết gì thì cứ hỏi đi. Tôi cũng trực tiếp hỏi anh ta. Cho đến khi tôi nằm trên giường ký túc xá thì cũng chỉ là bạn bây giờ. Làm sao bạn có thể biết mọi chuyện rõ ràng như vậy? Biết tình trạng của người khác. Tôi cứ tưởng câu hỏi này căn bản sẽ không giải thích được. Hắn chỉ có thể thừa nhận hắn không phải tương lai của tôi, hoặc trực tiếp thừa nhận hắn là hung thủ. Nhưng không ngờ, trải nghiệm của cô ta lại hoàn toàn khác với tôi. Trải nghiệm của tôi cũng khác với lúc đầu. Cho nên cô ta biết, cho nên tôi cũng biết. Giờ hiểu chưa? Nhìn thấy những tin nhắn này, tôi thực sự chết lặng. Đây là có 3 cái tôi, và cô ta còn có một câu nữa, cho nên tôi mới vội. Bởi vì tôi không nghe lời, lại lo lắng quá nhiều, mới khiến tôi cũng gặp chuyện. Câu nói này giống như một cú đánh vào đầu, suýt nữa thì bác bỏ mọi nghi ngờ của tôi. Nhưng vẫn không đúng. Như chuyện xảy ra trong phòng an ninh vậy. Rốt cuộc là có chuyện gì? Kẻ giết người sẽ là ai? Xóa tin nhắn của Tiêu Lâm khi bị giết gửi đến thì sao? Tôi đột nhiên có một phỏng đoán rất táo bạo. Những câu nói trên của hắn làm cho tôi hiểu một điều. Đó là chúng ta không phải là mối quan hệ của nhân của tuần hoàn, mà là mối quan hệ của số mệnh hoặc vòng tròn song song. Hơn nữa còn là số mệnh song song. 3 cái tôi chắc chắn không phải nhân của tuần hoàn. Có thể mỗi người đều có trải nghiệm riêng, có thể đều bị đánh chết. Cô ấy chết rồi chính là chết rồi. Cô ấy có thể ảnh hưởng đến tôi là không sai, nhưng cuối cùng đó vẫn là định mệnh của tôi, và sẽ không trở thành hắn. Hắn sẽ không sống sót. Nói đơn giản chính là tôi hưởng lợi không liên quan gì đến anh ta, cho nên hắn nhất định có phương diện lợi ích khác. Nhưng một người bị giết có thể có lợi ích gì? Cho nên hắn đang nói dối tôi. Hắn có thể không phải là người đã chết,
Tương tự như vậy, vì có thể có rất nhiều tôi cùng tồn tại. Tại sao không thể có nhiều Tiểu Lâm như vậy cùng một lúc? Vậy, Tiểu Lâm gửi tin nhắn cho mèo già không phải là ma chưa đi đầu thai, mà là một Tiểu Lâm khác. Còn tôi trong tương lai, có thể lần sau sẽ đoán được. Gửi tin nhắn cho tôi không phải là Tam Mao, mà là Tiểu Lâm. Tôi có lẽ cũng có thể đoán được nguyên nhân rồi. Vì vậy, tôi đã thử thăm dò tôi trong tương lai. Cậu có thể là tương lai của tôi, nhưng bạn căn bản không có chết. Mà tương lai của Tam Mao và Lão Mao cũng có thể chết rồi, hoặc mất khả năng gửi tin nhắn. Nhưng Tiểu Lâm ở tương lai chắc chắn sẽ không chết, và cũng có khả năng gửi tin nhắn. Bạn chỉ gửi tin nhắn cho tôi bởi vì bạn không thể có được sự tin tưởng của bất kỳ ai trong bọn họ. Ví dụ như Tiểu Lâm thì có thể, đúng không? Cái này tài khoản WeChat của tôi mới gửi trả lời. Không hổ tôi mà, tôi đã đoán đúng. Nhưng đó là một cú sốc. Mặc dù tôi biết đây mới chỉ là bắt đầu. Vậy tại sao họ xuất hiện? Kẻ giết người là ai? Có bí mật gì ở phòng an ninh? Đó mới là vấn đề. Tôi bình tĩnh đối mặt với tài khoản WeChat của mình, gửi một tin nhắn. Nếu tôi đoán đúng, điều đó có nghĩa bạn là kẻ giết người. Nếu không thì tại sao bạn không thể nhận tin tưởng bất kỳ ai trong số họ? Nhưng ở đây cũng có mâu thuẫn, bởi vì tôi thực sự muốn giết Tam Mao. Nhưng tôi với Tiểu Lâm và Lão Mao thì không hề muốn như vậy. Tất cả những hành xấu bắt nạt tôi, tất cả đều do Tam Mao khởi xướng với tư cách là cầm đầu. Hai người họ chỉ là làm theo. Tôi chỉ muốn Tam Mao chết. Và tôi chất vấn tương lai của tôi, chỉ là muốn hắn giải thích mâu thuẫn trong đó. Và hắn lại nói với tôi, không, là do họ cho rằng tôi là hung thủ. Hiểu không? Hắn bị hiểu lầm. Điều này tôi không thể chứng minh, nhưng vấn đề tiếp theo tôi phải tìm ra. Bởi vì đó là tất cả các lựa chọn của tôi cho đến tối nay. Tôi hỏi hắn, vậy sao các người lại xuất hiện ở thế giới này của tôi? Mục đích là gì? Về vấn đề này, nhưng anh ấy lại kích động nói rằng, tôi biết cái rắm. Tất nhiên tôi làm những việc này để khôi phục lại như ban đầu, trở về với thế giới của mình rồi. Và anh ấy biết tôi sẽ hỏi gì tiếp theo, cho nên trực tiếp nói cho tôi biết cách để khôi phục lại nguyên trạng là tất cả những người bị cuốn vào sự hỗn loạn trở thành duy nhất. Nói cách khác, chỉ khi đó cậu mới có thể sống sót. Câu nói này của hắn, nó tương đương với việc kéo tôi và anh ta lại với nhau. Thế là tôi lại tiếp tục chất vấn hắn. Vậy phòng an ninh là một âm mưu, đúng không? Bởi vì bạn sẽ trốn bên trong và giết Lão Mao. Sao cậu lại phủ nhận mình là kẻ giết người? Cậu đang lừa tôi chuyện gì? Hắn cũng không giải thích nhiều. Hắn nói với tôi rằng tôi không phải là kẻ giết người. Nhưng bạn có thể đoán được ai là kẻ giết người? Tôi lập tức nhíu mày. Tôi đã nghiêm túc suy nghĩ về điều gì đó. Tôi chợt hiểu ra. Tôi vội vàng đánh ra một dòng chữ để xác nhận với hắn. Tôi hiểu rồi. Kẻ giết người là tôi thứ ba. Đó là khi bạn ở vị trí của tôi. Tôi ở vị trí của bạn. Trong khi hắn xác nhận rằng tôi đoán đúng và sửa cho tôi, nghiêm túc lại mà nói, cậu mới là tôi thứ ba. Và cô ấy là người đầu tiên. Câu nói này đương nhiên cũng đúng. Tôi đã tưởng tượng ra một chút. Nếu là tôi, có thể xuống tay với họ không? Tất nhiên rồi. Sau tất cả, nỗi đau bị bắt nạt vẫn còn khắc sâu trong xương tôi. Chỉ vì trả thù mà giết người cũng không thành vấn đề, càng không nói giết chết họ mới có thể tự cứu. Cho nên tôi đã tin vào câu nói này. Sau đó tôi hỏi hắn, nhưng hai người không xử lý sạch sẽ, mất dấu một Tiểu Lâm phải không? Dẫn đến hiện tại Lão Mao cũng bắt đầu không khống chế được nữa. Và anh ấy trả lời là, đúng vậy, điều quan trọng nhất bây giờ là biết Tiểu Lâm nói gì với Lão Mao. Xem chúng ta còn cơ hội không? Đem cả hai bọn họ cùng đi xử lý. Bởi vì Lão Mao vẫn tin bạn. Vì vậy, bạn phải đưa tin tức hữu ích cho chúng tôi. Tôi chờ cậu, vì vậy điều quan trọng nhất lúc này đúng là diệt trừ Tiểu Lâm và Lão Mao, hai người họ. Tôi vội vàng trả lời tin nhắn cho Lão Mao. Bạn có để ý phen Tiểu Lâm đó không? Không thể tin cô ta. Có lẽ chúng ta đã gặp ma rồi. Mà câu trả lời của Lão Mao cho tôi cũng không bình thường lắm. Thật sự thấy ma rồi. Nhìn cái này đi. Tôi vừa trở lại ký túc xá, nhìn lên thì thấy cái này. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Nếu cậu ta vẫn cho rằng mình là gặp ma, có nghĩa là cậu ta không biết đây là chúng ta từ tương lai. Nhưng cậu ta lại đột nhiên gửi đến một bức ảnh. Đó là cậu ta đứng ở dưới lầu ký túc xá chụp. Trên bầu trời có 3 vầng trăng. Hiện tượng kỳ lạ này khiến tôi cũng bị ngơ luôn. Tôi vội vàng kiểm tra điện thoại, phát hiện tín hiệu không có. Điện thoại không gọi được, điện thoại video cũng không thể phát sóng được. Nhưng thật kỳ lạ khi có thể gửi tin nhắn. Cái quái gì vậy? Chúng tôi đang ở đâu? Tại sao lại có 3 mặt trăng? Tôi lập tức cũng liên tưởng đến đồng thời xuất hiện ba tôi. Tôi mới chợt nhận ra, thì ra là vậy, mà là 3 thế giới song song bị vướng vào nhau.
Tôi vội vàng gửi bức ảnh này, chuyển tiếp đến tài khoản WeChat của riêng tôi, hỏi hắn ta chuyện gì đang xảy ra. Mặc dù tôi đã đại khái đoán được một chút, nhưng mục đích của hành động này, tôi muốn biết hắn có giải thích thật cho tôi không. Hắn lại vội vàng trả lời tôi, không ngờ nhanh như vậy. Mau để lão Mao hẹn Tiểu Lâm gặp mặt, hãy để họ gặp nhau dưới ánh trăng. Đây là mặt trăng của 3 thế giới, ánh sáng đan xen với nhau sẽ có hiệu quả đặc biệt. Điều này khẳng định của tôi, suy đoán về 3 thế giới xếp chồng lên nhau. Nhưng gặp nhau dưới ánh trăng là sao? Có chuyện gì kỳ lạ xảy ra không? Tôi cũng muốn biết. Vì vậy, tôi cũng lập tức lừa lão Mao nói 3 mặt trăng. Điều đó thực sự có vấn đề, bởi vì mặt trăng tượng trưng cho âm khí. Nếu không bạn hẹn Tiểu Lâm gặp mặt thử xem. Tôi gửi tin nhắn cho anh ấy, hắn hoàn toàn để ý lời tôi. Cậu nói với cậu ta là gặp ở dưới lầu. Bây giờ tôi cũng xuống lầu đón bạn. Bây giờ dưới lầu ánh trăng sáng quá, cho dù hắn thật sự là ma, chúng tôi cũng dễ trốn thoát. Lão Mao dường như không có chủ kiến, ngay lập tức bị tôi thuyết phục rồi. Tôi sẽ để cậu ta hành động, xem hắn là người hay ma. Tất nhiên, tôi vẫn nằm trên giường, không có chuẩn bị ra khỏi giường. Bởi vì tôi không có ý định rời khỏi ký túc xá của mình. Khi mọi thứ không hoàn toàn rõ ràng, tôi không thể mạo hiểm. Và bây giờ tôi chỉ muốn chờ đợi. Tương lai của tôi vội vàng đưa ra yêu cầu này. Sẽ dẫn đến kết quả gì? Tôi sẽ lặng lẽ chờ đợi. Khoảng hơn 10 phút trôi qua, lão Mao cuối cùng cũng gửi tin nhắn cho tôi. Cậu ta quả nhiên là ma. Tôi nhìn cậu ta biến mất. Anh ấy gửi đến đây còn có một bức ảnh dưới ánh trăng. Trên sàn nhà đang nằm một bộ quần áo đầy đủ. Đó là quần áo của Tiểu Lâm, giống như khi cơ thể bốc hơi, chỉ còn lại quần áo. Tôi không thể không hỏi lại, đây là Tiểu Lâm. Hắn chỉ còn lại quần áo. Lão Mao cũng rất kích động, gửi cho tôi vài tin nhắn liên tiếp. Chết tiệt, cậu không biết nó đáng sợ thế nào đâu. Cậu ta như bị lửa vô hình đốt cháy. Một giây trước vẫn ổn, giây tiếp theo trực tiếp biến thành hơi nước, biến thành khói bay đi rồi. Chắc chắn là ma. Cậu ta chắc chắn là ma. Tôi sợ quá nên trốn vào phòng an ninh. Cậu cũng chạy đi. Cũng không biết sau khi anh ta biến thành khói còn hại người không. Xem thông tin này, tôi cũng rất sốc. Tôi của tương lai chắc chắn biết điều này. Mục đích của cậu ta giết bất cứ ai trừ tôi. Tiểu Lâm cũng là một trong số đó. Ánh sáng của 3 mặt trăng có thể hủy diệt thân thể con quỷ. Chuyện này em rằng hắn đã biết từ lâu rồi. Nhưng điều tôi không ngờ là lúc trước hắn còn muốn dụ lão Mao vào phòng an ninh rồi giết hắn. Vậy mà bây giờ lão Mao đã tự đi vào. Thật sự là chả tốn chút không công sức nào. Nhưng tôi của tương lai không trốn trong đó. Âm mưu giết cậu ta sao? Tôi tiếp tục hỏi lão Mao. Làm sao tôi trốn được? Tôi cũng rời khỏi ký túc xá, phải đi qua cổng. Giờ cậu còn trốn trong phòng an ninh không? Cậu ta còn có thể trả lời tôi đang trốn trong đó. Tôi hơi ngạc nhiên. Cậu ta chưa chết, nhưng tôi có nhầm không? Tương lai của tôi không nằm phục kích bên trong. Vì không có phục kích, vậy tại sao lại lừa lão Mao vào phòng an ninh? Và đột nhiên nói phòng an ninh này không có bí mật gì cả. Tôi không tin điều đó. Vì thế tôi lại gửi cho chính mình tin nhắn chất vấn. Cậu không ở trong phòng an ninh. Hắn cũng lập tức đoán được. Cậu đưa lão Mao vào phòng an ninh rồi sao? Vậy thì tốt quá. Tôi lại tiếp tục chất vấn hắn. Phòng an ninh có bí mật gì?